Con xin dâng lên mẹ lời kinh với bao tâm tình. Nguyện mẹ thương dân dân đời con, những lúc chiều buông khi đời cô đơn. Khi chiều dần lắng buông, con quỳ ở bên ngài mẹ, nhẹ nhẹ cầu kinh, lòng thơ tin kinh, ước nguyện trọn vẹn thâm sinh. Ôi tình mẹ sâu yêu, êm đềm tựa cơn mây chiều, tình mẹ bao nhiêu lòng con không thiếu. Có mẹ khi bóng chiều rơi, Đức mẹ chỉ bảo đấng lầy cầu cho chúng con. Maria mẹ Chúa Trời, mẹ đẹp lòng Chúa ngàn đời tôn vinh, nay đoàn con đến tín dâng muôn màu hoa tựa tấm lòng khiêm cung. Ngàn trầm nghi ngút khói bay, đoàn con cung tiếng khen thay Chúa Trời đã thương tạo dựng loài người giống hình ảnh Chúa một đời thương yêu. Sắp mình thờ lạy ngôi lời đã thương cứu chuộc loài người chúng con, thánh thần đổi mới trong ngoài. Maria mẹ mãi hoài đỡ nâng, muôn thiên sứ đã hát mừng, chư thần chư thánh không ngừng hát khen. Này đoàn con tiếng dâng lên, nén hương lòng của đoàn chiên chân thành, nguyện xin Chúa xuống ơn lành cho đoàn tín hữu rạng danh Chúa Trời. Những bao bát
chức cao quyền trọng trội vượt ý a mọi loài. Mạnh chẳng kê gót xuyên mười hai sao trời chiều thiên thánh màu tuyệt vời. Lạy mẹ Maria, nhờ hồng ân Thiên Chúa, mẹ được tôn kính, vượt trên hết các thiên thần và loài người. Các tín hữu đã khẩn cầu cùng ẩn náu dưới sự che chở của mẹ trong mọi cơn gian nan khốn khó. Giáo xứ Bùi Ngọa chúng con cũng hiệp thông với giáo hội trong tháng năm để tôn kính mẹ bằng tâm tình yêu mến khiêm nhường, những lời kinh mân côi, những ánh nến lung linh cùng với những đóa hoa xinh tươi dâng lên mẹ. Xin mẹ thương đến giáo hội, giáo xứ và gia đình chúng con, để mọi người chúng con biết sống theo lời Chúa dạy, biết vâng nghe tiếng Chúa, yêu thương nhau như chính Chúa đã yêu thương chúng con. Mẹ ơi, tháng hoa về đoàn con đến quy bên mẹ. Mẹ ơi, muôn ngàn hoa thắm tươi đời con, bao sắc hoa tỏa hương thơm ngát tỏa ca. Quyền lời kinh hiệp lòng dâng tiễn mẹ yêu. Maria, mẹ là chân hoa thiên quốc, mẹ là nước hương bình an. Maria, mẹ là đóa hoa tình thương, tỏa là trên chốn trần gian.
Mẹ đẹp lòng Chúa ngàn đời tôn vinh, nay đoàn con đến tiếng dân, muôn màu hoa tựa tấm lòng kim cung. Trầm lan bay con tiếng dâng mẹ bao ngày đến trước nhan mẹ hôm nay rồi ghim bao tình hồng trần hai đây nén hương lòng con dâng con tiếng dâng mẹ nhân lành bao ước mơ tròn tâm tư xin bình an từng giây phút với khói hương với lời kinh mẹ nhân cho trước nhan mẹ hương trầm nghi ngút khói lẽ sông đời xin mẹ xót xa cho để con thoát bao lần xa ngã giữa đời dần qua với khói hương trầm bay lên kinh tiến dâng cho nỗi niềm để đoàn con ước mưa êm đời của con phó trong tay mẹ, theo ánh hương trầm lan bay, con tiến dâng mẹ bao ngày, đến trước nhan mẹ hôm nay, gọi ghim bao tim hồng trần ai, đây nén hương lòng con dâng, con tiến dâng mẹ nhân lành, bao ước mơ tròn tâm. Đang từng giây phút người khói hương với đời kinh nguyện xin mẹ nhân cho trước nhan
thăng hoa thấm tình yêu. Mẹ nhân ai ôi mẹ diêm phung nhất trên trần gian. Con khấn xin mẹ khoan nhân tha thứ muôn tội thế trần. Đêm ngày con kính yêu dành mẹ dày về sau đến muôn muôn đời. Chúa trời, mẹ đẹp lòng Chúa ngàn đời tôn vinh. Này đoàn con đến tiếng dâng, muôn màu hoa tựa tấm lòng khiêm cung. Thank you.
Dòng thời gian cứ mãi dần trôi, cuộc đời con lênh đênh giữa đời. Đường trần gian tăm tối mù khơi, khấn xin mẹ soi đường chỉ lối. Nguyện mẹ thương cho con đến nhận ra và rời xa nơi chốn xa hoa, để cuộc đời được dệt thành bài ca. Oh, yeah.
ngàn trầm nghi ngút khói bay. Đoàn con cung tín khen thay Chúa Trời đã thương tạo dựng loài người giống hình ảnh Chúa một đời thương yêu. Sắp mình thờ lạy ngôi lời đã thương cứu chuộc loài người chúng con. Thánh thần đổi mới trong ngoài, Maria mẹ mãi hoài đỡ nâng. Muôn thiên sứ đã hát mừng, chư thần chư thánh không ngừng hát khen. Này đoàn con tín dâng lên, nguyện xin Chúa xuống ơn lành. Màu xinh tốt
dành kính thánh tâm Chúa Giêsu. Thánh tâm là Chúa Giêsu, đại dương lòng thương xót của Ngài, nơi đã tuôn chảy máu và nước đến giọt cuối cùng, và là nguồn ơn sủng cho các linh hồn. Chúa Giêsu đã lôi kéo mọi người lên với Chúa. Chỉ nơi thập giá, con người mới có ơn cứu độ. Kính nhớ thánh tâm Chúa Giêsu, giáo hội sẽ không ngừng tôn vinh một con người đã yêu thương loài người đến hy sinh mạng sống trên thập hình từ giá. Tình thương của Chúa Giêsu là tình thương cứu độ, và không ai có thể đến được với Chúa Giêsu nếu Cha của Ngài là Thiên Chúa không lôi kéo kẻ ấy. Vâng, cái chết của Chúa Giêsu cứu chuộc nhân loại là ngôn ngữ mạnh mẽ nhất nói lên tình thương cao sâu của Chúa Giêsu. Đó là mầu nhiệm thẳm sâu của tình yêu Thiên Chúa. Thơm con nghi ngờ
những ánh nến lung linh, chúng con tín dâng lên mẹ ngọn lửa yêu thương nồng ấm muôn phương, cho tình con mãi luôn người sáng ánh nến phục sinh, soi dẫn đường con đi làm chứng tá phúc âm muôn nơi. Ánh nến trên tay con dâng lên là biểu trưng cho những nhân đức sáng ngời của mẹ. Xin mẹ giúp cho mọi người trong gia đình giáo xứ chúng con luôn biết thắp sáng ngọn nến đức tin để tôn vinh Thiên Chúa. Maria mẹ Chúa Trời, mẹ đẹp lòng Chúa ngàn đời tôn vinh, nay đoàn con tín dân muôn màu hoa tựa tấm lòng khiêm cung. Chúa Trời đã thương tạo dựng loài người giống hình ảnh Chúa một đời thương yêu, sắp mình thờ lạy ngôi lời, đã thương cứu chuộc loài người chúng con, Thánh Thần đổi mới trong ngoài. Maria mẹ mãi hoài đỡ nâng. Dâng mẹ cả trời hoa.
trời hoa đỏ xanh vàng tím trắng mướt mà, chân con nhẹ lướt trên đồi gió. Hãy về dâng mẹ cả trời hoa, dâng mẹ cả trời hoa, dâng mẹ cả trời hoa. Đây cây hoa cúc xinh sắc vàng hương thắm tình, cho đời muôn ý thơ cõi tâm linh bừng sáng. Dâng mẹ ngàn hoa ngã hương tím hồng xanh trắng đỏ vàng. Kính thưa cộng đoàn, ban tổ chức đã chuẩn bị một số hoa phía dưới cổng, xin cộng đoàn chúng ta đi vòng ra phía dưới và nhận hoa lên dâng cho Đức Mẹ. Mời cộng đoàn. Đang quay trực tiếp cho nên mong các em nhỏ thiếu nhi chúng ta không nên chạy ngang ngốn lộn xộn ảnh hưởng. Alo, mời cộng đoàn ai có hoa chúng ta lên dâng cho Đức Mẹ. Chưa có chi, có chăng bao nỗi u sầu đời khắc ghi. Buồn bà mê mải kiếp phong trần nhung nhớ, bàn tay vướng bận buồn nhơ lạc bến mơ. Tháng hoa đã về mà lòng mãi hững hờ, phải chi buồn tuổi hắc hiu niềm con thơ. Trở về bên mẹ thầm gửi chúc phương vấn, bước chân đi hoài nương tựa trong thánh ân. Tháng hoa về rồi mà con vẫn tha hương, trần gian huyền ảo sao sánh bằng quê hương. Trên thiên đường mẹ ghé mắt nhìn trông đến, rắc rìu con sau tháng ngày trôi lên đền. Tháng hoa đã về sao con vẫn long đong, cơm áo gạo tiền làm con mất hy vọng. Lạc xa bến bờ, rảo quanh trốn đam mê, xin mẹ giúp con mau quay về. Tháng hoa lại về, con dâng mẹ gì đây? Tâm hồn bé nhỏ, tấm lòng thành thơ ngây. Dâng mẹ đời con những ngày xa vắng, tựa như nắng tắt, êm ả trong thánh ân.
Xin mời cộng đoàn chúng ta tập trung về trước tòa mẹ để nhận phép lành của cha xứ. Mời cộng đoàn chúng ta nhận phép lành cuối buổi dâng hoa. Nhân Đình Cha và Con và Thánh Thần, Chúa cùng anh chị em. Xin Thiên Chúa toàn năng là Cha và Con và Thánh Thần ban phúc lành cho anh chị em. Chúc anh chị em bình an. Nhân Đình Cha và Con và Thánh Thần, Amen. Chúng ta tạ ơn Chúa, tạ ơn Đức Mẹ một tràng vào tay. Hôm nay Đức Mẹ thương giáo xứ chúng ta. Trời thời tiết rất đẹp. Sau dâng hoa xong, xin mời tất cả.